王晨煽动其他斗皇竞争者一起去争夺。纳兰嫣然顺利通过迷阵，抵达天山台，来到天目山脉，却发现风雷阁派出了天之娇女来自天目山脉噬金属族的金骨分身，这让他的天山血潭之行更有把握。 Lúc này, sau một hồi trao đổi, bàn tay Kim Thạch tộc trưởng liền đưa ra, cầm lấy tín vật mở ra phong ấn dưới đáy Thiên Sơn huyết đàm, ông liền đưa cho Tiêu Viêm. Nhìn thấy món đồ vật kia, rất nhanh, Tiêu Viêm đã cầm lấy nó. Sau đó, thanh âm vang lên nói, chờ tiểu tử từ huyết đàm trở ra, sau khi đạt đến cấp bậc đấu tông, nhất định giúp tiền bối loại trừ hỏa độc trong người. Dứt lời, Tiêu Viêm xoay người, hai cánh khẽ động, anh ấy liền phóng người về phía đỉnh núi Thiên Mộ ở phía xa kia. Nhìn Tiêu Viêm rời đi, Kim Thạch thở dài nói, Thiên Sơn huyết đàm vất vả lắm mới phát hiện ra, thật đáng tiếc lại để cho người khác đoạt được cơ duyên này. Đừng cam giam nữa, với thực lực của ngươi còn bị trúng độc, nếu không phải gặp Tiêu Viêm, ngươi sợ là sống không quá 3 năm, ở đó mà cười. Dứt lời, hai người ánh mắt liền nhìn về phía xa kia, theo ánh mắt hai người nhìn sang, ở tại Thiên Sơn huyết đàm, trừ 4 người trẻ tuổi đứng đầu tứ các, những người còn lại đang vô cùng ầm ĩ. Bất chợt, một tên nam tử nhìn ba người còn lại nói, bây giờ theo ta, ai yếu nhất sẽ tự động rời khỏi Thiên Sơn huyết đàm. Dứt lời, hắn ta nhìn chằm chằm vào Nạp Lan Yên Nhiên, thấy vậy, nữ nhân kia đáp, Tiêu Viêm đã vất vả đem ta đến đây, chỉ hắn mới có thể bảo ta đi, bằng vào ngươi vẫn chưa đủ tư cách. Mượn sức người khác mà thôi, bản thân ngươi có bổn sự gì? Nghe vậy, Nạp Lan Yên Nhiên tức giận, đấu khí trong cơ thể cũng liền bạo phát. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, phía xa xuất hiện một thanh âm vang lên quát, ngươi cho rằng cô ấy rời khỏi là tốt nhất sao? Danh ngạch chỉ có 8 cái, mà chúng ta nơi này đã có 9 người, cô ta không phải bằng vào thực lực chân chính tới nơi này, rời đi không phải tốt nhất sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ, thân thể đột nhiên lướt về phía trước, sau đó một quyền như sấm chớp xé rách không khí liền đập vào lồng ngực nam tử áo trắng, khiến hắn ta thổ huyết bắn bay ra xa. Sau đó, thanh âm anh ấy vang lên nói, hiện tại đúng 8 người rồi. Thấy sự tính bất ngờ, Phượng Thanh Nhi khẽ liếc về phía sau nói, ra tay quyết đoán, Phong Lôi Các làm việc so ra vẫn còn kém ngươi. Cá lớn nước cá bé mà thôi, so với Phong Lôi Các, ta thật sự không bằng. Nếu không phải Thiên Sơn huyết đàm chuẩn bị xuất hiện, ta thật muốn thử xem, không có ai trợ giúp, người có thể đạt tới trình độ nào. Nếu Phượng tiểu thư muốn, lúc nào cũng đều có thể. Dứt lời, Tiêu Viêm cười nhẹ khiến Phượng Thanh Nhi tức tối vô cùng. Nói xong, Tiêu Viêm nhìn Nạp Lan Yên Nhiên khẽ nói, không có việc gì chứ? Nghe vậy, nữ nhân kia đáp, ta không sao. Tiêu Viêm khẽ gật đầu, bất chợt nhìn lên phía trên, anh ấy thấy nơi này bất chợt xuất hiện dao động, năng lượng ở đây cũng dần dần trở nên mạnh hơn. Thấy diễn biến trên bầu trời như vậy, một vài người vui mừng nói, huyết đàm xuất hiện rồi. Lời nói vừa dứt, ở trước mắt họ, Kim Thạch đã liền xuất hiện. Đứng ở vị trí trung tâm, thanh âm ông ta vang lên nói, bây giờ là thời khắc tốt nhất để đi vào Thiên Sơn huyết đàm, các ngươi hãy mau đi đi. Nghe vậy, tất cả hai cánh khẽ động, sau đó mọi người cũng mau chóng động thân phóng lên không trung. Khi huyết đàm hạ xuống, chỉ trong tích tắc, thân hình tất cả mọi người cũng liền lao xuống phía dưới miệng núi lửa, nơi có hỏa diễm nồng nặc. Trong trạng thái phi hành, Tiêu Viêm quay sang Nạp Lan Yên Nhiên truyền âm nói, nhớ kỹ, không cần xuống đáy huyết đàm, vào trong đó lập tức tiến hành hấp thu, đây là cơ duyên khó có được. Đa tạ, ngươi, về sau, nếu có muốn tìm sư phụ, hãy tới Hoa Tông tìm người. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu. Sau đó, hai người liền lao vào trong huyết đàm, nhất thời khi 10 người đồng thời lao xuống, nơi đây liền trở nên hỗn loạn. Chỉ trong tích tắc, mọi người đã nhanh chóng lao đi tìm cho mình một vị trí nhiều năng lượng nhất để hấp thu giúp ích cho việc đột phá. Thế nhưng cũng vì vậy mà nơi đây cũng xảy ra một cuộc xung đột ác liệt, mọi người tranh giành nhau hết sức gắt gao. Quyết liệt nhất có lẽ tới từ 4 người đứng đầu của tứ các. Trong làn dung nham kia, bọn họ không ngừng công kích về phía đối thủ của mình. Lúc này, Phượng Thanh Nhi cùng Mộ Thanh Loan liên tục đuổi nhau, hiển nhiên có lẽ do hai người đã khiêu khích nhau ngay từ bên ngoài. Sau một hồi, rốt cuộc, trong số 10 người, rất nhanh đã có người tìm được nơi thích hợp và bắt đầu hấp thu năng lượng tới từ Thiên Sơn huyết đàm. Chỉ trong tích tắc, từng luồng năng lượng màu vàng cứ thế đi vào trong cơ thể của họ, khiến cơ thể của từng người nhanh chóng biến đổi. Nhất thời, nhờ những luồng năng lượng kia mà có một vài người đã đột phá, một màu vàng rực cũng liền tỏa ra, khiến nơi đây như sáng bừng. Còn Tiêu Viêm, sau khi đi vào bên trong huyết đàm, anh ấy mặc kệ đám người kia, rất nhanh, thân hình đã liền đi sâu xuống phía dưới. Cứ như vậy ước chừng 10 phút không ngừng lặn xuống, trong tay Tiêu Viêm đầu lâu màu vàng lợt từ từ trở nên nóng bỏng, một vài tia hào quang từ giữa lập lòe bắn ra. Một lát sau, thân thể Tiêu Viêm đã ngừng lại, ánh mắt hừng hực nhìn xuống phía dưới lẩm bẩm nói, đây chính là không gian kết giới sao? Dứt lời, đưa cái đầu chuột nhỏ nhắn kia lên, Tiêu Viêm liền dùng nó để mở ra không gian kết giới ở phía dưới đáy huyết đàm. Thế nhưng, khi kết giới được mở ra, một luồng năng lượng kinh khủng như xuyên qua lỗ thủng phóng thẳng ra bên ngoài. Nhìn luồng năng lượng kinh khủng kia phóng ra, Tiêu Viêm ngay lập tức dùng ra hỏa diễm, hình thành một đóa hỏa diễm bao phủ lấy cơ thể.
Thế nhưng ở phía trên, đang trong lúc mọi người hấp thu huyết đàm, gặp phải tình huống xấu, rất nhanh tất cả đã liền dùng ra lá chắn phòng ngự chống đỡ. Tuy vậy, cho dù là Phượng Thanh Nhi, cô ta cũng có chút không chịu nổi. Lúc này, nhìn luồng năng lượng nóng bỏng kia xuyên qua, Tiêu Viêm khẽ nhíu mày. Ngay lập tức, dùng hỏa diễm bao phủ lấy cơ thể, Tiêu Viêm nhanh chóng lặn sâu xuống dưới. Sau đó, lấy ra cái đầu chuột màu vàng kia, anh ấy liền đóng lại không gian kết giới và phong ấn lại luồng năng lượng mạnh mẽ, khiến nơi đây lại một lần nữa trở về dáng vẻ ban đầu. Tiếp theo, Tiêu Viêm cũng dần đẩy thân hình của mình xuống sâu phía dưới. Sau một hồi, Tiêu Viêm mới dừng lại lẩm bẩm nói: đây là Thiên Sơn Hỏa Độc sao? Lực ăn mòn không ngờ lại khủng bố như vậy. Khó trách ngay cả Kim Thạch tiền bối cũng không dám dừng lại ở chỗ này quá lâu. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm cũng liền đi tìm cho mình một vị trí thích hợp, sau đó liền tiến vào trạng thái tu luyện. Cứ thế thời gian trôi qua, thân thể Tiêu Viêm giống như được thoát thai hoàn cốt một lần nữa, kinh mạch cũng đầu khí không ngừng gia tăng. Chẳng những thế, phân thân còn không ngừng lớn mạnh, ngồi an tĩnh tu luyện tại chỗ. 78 ngày sau, Tiêu Viêm mới mở hai mắt, thân thể như một viên đạn pháo bắn lên không trung, vừa ra khỏi núi lửa. Ở trên không trung, khi Kim Thạch và Kim Cốc còn đang ngó nghiêng thì một luồng năng lượng màu xanh kinh khủng khiếp đã phóng lên trời cao. Luồng năng lượng bạo phát khiến thiên địa run rẩy, cường giả phạm vi ngàn dặm cũng cảm ứng được khí tức đó. Cứ như thế, chân không chạm đất, đứng giữa trời một cách hiên ngang, Tiêu Viêm chính thức bước vào cảnh giới đấu tông cường giả đầy khủng bố. Nhìn Tiêu Viêm đứng sừng sững giữa trời, Kim Thạch và Kim Cốc rất nhanh đã đi tới, thanh âm vang lên nói: cuối cùng cũng đạt đến đấu tông, chúc mừng ngươi. Thế nhưng, trước mắt hai vị lão nhân kia, Tiêu Viêm lại không nói gì, anh ấy cứ thế đứng bất động giữa không trung, toàn thân được bao phủ bởi một luồng khí tức màu bạc kỳ lạ. Thấy vậy, Kim Cốc nói: hắn làm sao vậy? Nghe vậy, Kim Thạch liền đáp, tự hồ như hắn đang ở trong một trạng thái lĩnh ngộ, đợi một chút đi, hắn rất nhanh sẽ tỉnh trở lại. Theo ánh mắt của họ nhìn vào, hỏa ấn trên trán Tiêu Viêm lúc này cũng có chút biến đổi. Theo linh hồn lực dần dần tiến vào trong hỏa ấn, chớp mắt Tiêu Viêm chợt hoa lên. Rất nhanh, Tiêu Viêm lại một lần nữa được đưa tới hồn điện, nơi giam giữ Dược lão. Không chần chừ, Tiêu Viêm liền trực tiếp tiến về vị trí trung tâm, nơi giam giữ lão sư của mình. Không lâu sau, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thấy được thân ảnh Dược lão đang bị những sợi xiềng xích giam cầm. Nhìn thân ảnh già nua ấy, Tiêu Viêm sững người, anh ấy liền đi về phía Dược lão và quỳ xuống, thanh âm run rẩy vang lên nói: lão sư, đệ tử bất hiếu. Tiểu tử, con đã làm rất tốt, có thể thu được con làm đệ tử là việc tốt nhất mà lão già này làm được trong đời. Lão sư, xin người hãy yên tâm, con sẽ nhanh chóng tới cứu người. Thế nhưng, khi lời nói của Tiêu Viêm vừa dứt, bên trong đại điện, một thanh âm bất chợt vang lên quát: có lẽ ngươi không có tư cách này. Tiếng quát vừa dứt, một luồng uy áp mênh mông đột nhiên phủ xuống người Tiêu Viêm. Sau đó, thanh âm quỷ dị vang lên nói: ngươi chính là linh hồn năm đó bị ta chặt đứt sao? Xem ra, ngươi mạnh lên không ít, thế nhưng lần này vẫn là chưa đủ. Lần sau đến, ta sẽ đem tất cả mọi đau khổ mà lão sư phải chịu hoàn trả thật đầy đủ cho ngươi. Ngươi cứ hy vọng đi. Khẽ xoay người nhìn lão sư vẻ không cam lòng. Sau đó, linh hồn anh ấy cũng liền biến mất. Nhìn thân ảnh dần dần tiêu tán của Tiêu Viêm, trên khuôn mặt già nua của Dược lão ở trong quầng sáng thoáng hiện lên một tia vui mừng. Thấy vậy, lão già áo tím nhướng mày, hắn ta đột nhiên có cảm giác bất an, nhìn Dược lão nói: Tiêu Viêm đúng không? Thôn Diệt, ngươi cảm thấy bất an rồi sao? Dược Trần, ngươi cứ lo cái thân ngươi cho tốt đi, nếu không phải địa chủ, vì trình độ luyện đan của ngươi còn sống đến bây giờ sao? Lão phu cũng không phải cái loại nhu nhược như ngươi. Thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt, nếu ngươi chịu gia nhập hồn điện, địa vị của ngươi còn cao hơn cả ta, làm gì cứ phải chịu khổ trong này. Giờ có nói cái gì cũng chỉ phí nước bọt, tất cả cứ đợi đến lúc đó sẽ biết. Tốt lắm, bổn tôn sẽ ở đây chờ đợi, có điều phải xem hắn có sống sót dưới sự truy sát của hồn điện hay không đã. Dứt lời, lão già áo tím vung ống tay áo, không gian chợt vặn vẹo, rồi thân mình cứ thế như quỷ dị biến mất. Nhìn vào chỗ lão già áo tím vừa bỏ đi, Dược lão hơi siết chặt nắm tay, khẽ cười nhạt, rồi sau đó hai mắt cũng dần dần khép lại. Đến đây thì hết tập 101/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.